Francisco tôn tràn đầy muôn ơn phúc của người trên đức cha, trên quý cha, quý tu sĩ nam nữ và trên tất cả quý khách hành hương xa gần. Một lần nữa chúng con xin chân thành cảm ơn. Chúa cùng anh chị em và cùng cha. Hãy chung tụng danh Chúa. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Lời sông chúc anh chị em đi bình an.